Cậu là người địa phương à? Tôi là người kinh thành, lạ lắm sao? Công việc của tôi ở ngay đây mà. Nhưng mà bọn tôi nghe nói, cậu được điều chuyển từ một huyện ở phía đông bắc tới đây. Sao giờ lại thành người địa phương rồi? Các cậu nghe ngóng cũng kỹ đấy chứ. Cũng không phải cố ý nghe ngóng đâu. Tôi có người bạn, anh trai cậu ấy làm công an. Anh ấy nghe nói tôi có bạn cùng phòng làm công an, nên thấy rất thân thiết. Đều là đồng nghiệp cả mà. Thế nên mới hỏi qua một chút. Sau đó tôi mới từ chỗ anh ấy nghe được chuyện về bạn Bạch Nặc. Nghe anh ấy nói, bạn Bạch Nặc rất giỏi vẽ chân dung. Trước đây còn giúp đơn vị cũ vẽ mấy bức hình tội phạm, hỗ trợ phá án. Thế nên mới được đặc cách điều từ cục công an kinh thành sang đây. Tôi vốn còn tưởng bạn Bạch Nặc là người của một huyện nhỏ vùng Đông Bắc cơ. Hả, tôi tới đó là để về nông thôn thôi. Nhưng công việc ở đây đúng là làm thủ tục điều chuyển. Về nông thôn sao? Thật sự không nhìn ra cậu từng ở đó đấy. Nhà tôi có người thân cũng đi về nông thôn. Tết năm ngoái về nhà thăm thân, tôi suýt chút nữa là không nhận ra. Trước khi đi thì trắng trẻo sạch sẽ, lúc về không chỉ tiểu tụy đi nhiều, mà da rẻ còn đen nhẻm, cứ như già đi mười mấy tuổi vậy. Đúng là sẽ có tình trạng như thế. Về nông thôn rồi thì ngày nào cũng phải xuống đồng, cả ngày làm việc mệt mỏi để kiếm điểm công, lại còn bị nắng gắt thiêu đốt. Sao mà không thay đổi cho được? Tôi thì may mắn hơn, da không bắt nắng, cộng thêm sau khi tới đó, tôi được phân vào đội chăn nuôi của đại đội. Mỗi ngày chỉ đi dắt ngựa, thỉnh thoảng giúp cho bò ăn các thứ. Cơ bản là không phải phơi nắng gắt. Thế thì vận may của cậu tốt thật đấy. Bạch Nặc, cậu nói là người kinh thành là thật hay giả vậy? Nghe giọng cậu chẳng giống chút nào. Tôi cũng quen mấy người địa phương mà. Cách nói chuyện của cậu không giống thế chút nào. Vì gia giáo nhà tôi rất nghiêm, lại còn rất coi trọng việc giáo dục bồi dưỡng. Từ nhỏ đã rèn luyện cho tôi nói tiếng phổ thông. Khi giao tiếp với người khác, tuyệt đối không được mang giọng địa phương. Trời à, nhà cậu còn có quy tắc này sao? Mê mâng, quy tắc nhà tôi hơi nhiều. Bé Nặc nhà chúng tôi từ nhỏ đã học tập bên cạnh người lớn, nên đã sớm quen rồi. Không thấy mệt sao? Ngay cả nói chuyện cũng phải theo quy tắc. Không đâu, người nhà tôi đều bắt đầu học những thứ này từ khi còn rất nhỏ, chẳng có gì khó cả. Hình thành một thói quen tốt là được thôi. Thủy Tinh khẽ cúi đầu xuống, trong mắt thoáng hiện lên vẻ đố kỵ tột độ. Giang Hồng Đào thản nhiên liếc nhìn một cái, sau đó bình thản thu hồi ánh mắt. Với kiểu người này anh đã gặp quá nhiều rồi, nên cũng chẳng còn lạ lẫm gì nữa. Giang Hồng Đào, Bạch Nặc, anh ấy là người địa phương, không giống chúng ta đâu. Không cần phải đi đặt vé tàu. Còn cậu thì sao, chiều nay có cần không? Tôi cũng là người ở đây, nên không cần đặt vé. Tôi không có giọng thủ đô, là vì tôi từng đi lính ở vùng Đông Bắc. Ai cũng biết mà, giọng Đông Bắc có thể trong thời gian ngắn nhất làm chệch hướng mọi loại giọng khác. Nên cậu đi hỏi người khác đi nhé. Hi hi khụ khụ, xin lỗi. Cổ họng tôi hơi khó chịu chút. Giang Hồng Đào câm nín, lại bất lực nhìn Bạch Nặc đang quay đi nhịn cười. Bạn Bạch Nặc, dưới lao có một anh bộ đội mặc quân phục tìm bạn kìa. Bạch Nặc khẽ nhướng mày, đi đến bên bàn học rồi liếc nhìn xuống dưới lầu. Dù hơi bất ngờ trước sự xuất hiện của người này, nhưng giờ cô không còn thấy bai trừ như trước nữa. Lúc mới gặp nhau lần đầu ở dưới quê, cô quả thực có chút thấy phiền về anh ta. Nhưng từ khi anh ấy trở thành một người lính thực thụ và được nghe kể nhiều hơn về thời đại này, sau những câu chuyện về người lính, đột nhiên dường như đã hiểu ra điều gì đó, đồng thời cũng học được cách thấu hiểu hơn. Điểm quan trọng nhất là, lần trước anh ấy về nhà, trong ngôi nhà cũ đã tìm thấy cuốn nhật ký của mẹ. Trên đó viết rất nhiều chuyện về cha. Có những trải nghiệm khi họ cùng nhau lớn lên, cũng có tình yêu ngọt ngào và chân thành giữa họ. Nhưng nhiều hơn cả là trách nhiệm của hai người và niềm tin bảo vệ tổ quốc của một người lính. Điều khiến Bạch Nặc hoàn toàn nhẹ lòng chính là trang nhật ký cuối cùng mẹ để lại trong cuốn sổ. Em tin rằng một ngày nào đó anh sẽ trở về. Em đã ghi lại mọi chuyện về con gái chúng ta, từng giai đoạn trưởng thành của con, mỗi lần tính cách thay đổi, mọi niềm vui và sở thích, nỗi buồn và sự đau lòng em đều ghi lại cả. Coi như người làm cha như anh đã cùng con trưởng thành rồi, để anh không phải hối tiếc vì lỡ mất quá trình lớn lên của con. Anh phải nhớ kỹ từng điều cho em, không được quên cái nào đâu đấy, nếu không em sẽ không tha cho anh đâu. Chúc Khải Hoàn anh nhớ kỹ đây. Cục công của chúng ta chỉ là không thích nói chuyện thôi. Thực ra con bé rất thông minh, cái gì cũng hiểu hết, những gì ông bà dạy con. Lần nào con cũng học một hiểu 10. Con giỏi hơn cả hai đứa mình hồi nhỏ nữa. Thế nên anh nhất định phải chăm sóc con thật tốt. Nếu anh dám tìm cho con một mụ gì ghẻ độc ác, anh trai em chắc chắn sẽ tiễn anh đi bằng đầu trời đấy. Xuống dưới kia rồi em cũng sẽ xử đẹp anh luôn. Cuối cùng anh phải nhớ kỹ, đây là điều quan trọng nhất Trúc Khải Hoàn à. Nếu anh trở về, nhất định phải yêu thương con gái của chúng ta thật nhiều. Hãy bù đắp cả phần của em nữa. Hãy ở bên cạnh con thật tốt.
Yêu thương con thật nhiều, phải luôn luôn để con cảm nhận được rằng cha mẹ chưa bao giờ bỏ rơi con. Cha mẹ rất yêu con. Còn nữa nhé, anh nhất định phải nghiêm túc với chúng em. Con gái, xin lỗi đi, đừng có lầm lì như cái hũ nút vậy. Phải nói lời xin lỗi về nó. Vì cha mẹ là quân nhân, vì sự an toàn của đất nước và nhân dân, nên mới phải rời xa con. Nhưng hãy tin cha mẹ. Niu, con là bảo bối quan trọng hơn cả mạng sống của cha mẹ. Bạch Nặc đi xuống lầu, nhìn thấy người đàn ông đứng trước chiếc xe Jeep ngoài cổng. Vẻ mặt có chút lo lắng và lúng túng. Sao ông lại đến đây? Đồ vô dụng, chẳng làm nên trò trống gì. Hay là nhớ lại xem, chị Giai Giai làm con gái chú Ngụy như thế nào đi. Ba nghe anh Văn nói dạo này con đang thi cuối kỳ, nên muốn mang ít đồ ngon quà cho con bồi bổ. Học hành tốn não lắm. Lúc đầu ba định gửi đến ký túc xá phân cục, nhưng nghe đồng chí Lưu Á Nam nói con thi xong rồi. Chiều nay định dọn hành lý về ký túc xá. Ba thấy xe của con vẫn còn đỗ ở sân sau đơn vị, đang đỗ ở đó nên bảo Tiểu Vương lái xe qua đón con, để đỡ phải vác đồ đạc lình kình về ký túc xá. Ồ, vậy ông đợi tôi một lát, tôi lên lầu lấy hành lý. Bác Văn dặn phải mang cả chăn gối về, để tránh nghỉ đông xong bị ẩm mốc không dùng được. Đúng, nên làm vậy. Đồ có nhiều không? Để ba lên lấy giúp cho. Không cần đâu, cũng không bao nhiêu. Giờ trong tòa nhà vẫn còn nhiều nữ sinh lắm. Ông lên không tiện đâu, đợi đã. Ba, được rồi. Ba sẽ ở dưới lầu đợi con. Bạch Nặc đẩy cửa ký túc xá, liền bắt gặp mấy ánh mắt đầy tò mò. Cô phì cười rồi bước vào. Sao mọi người nhìn mình ghê vậy? Bạch Nặc này, người ở dưới kia. Anh sĩ quan ở dưới là đối tượng của cậu hả? Tớ nhìn sao thấy anh ta lớn tuổi hơn chúng mình nhiều thế. Này Thạch Hương Hương, cậu có bệnh hả? Từ lúc về cứ thích kiếm chuyện mãi. Cậu nghĩ bọn này ngốc đến mức không nghe ra à? Hay là thấy bọn này dễ bắt nạt? Sắc mặt Thạch Tân Hương biến đổi. Cô ta không ngờ San Thúc Thúc lại đột ngột gây hấn. Hơn nữa còn chẳng nể nang chút mặt mũi nào. Hoàn toàn là thái độ muốn tiệt giao. Các cậu bình tĩnh lại chút đi. Tân Hương cô ấy cũng là không có mắt nhìn thôi. Có bệnh thì lau mà chữa, không có tiền thì lên trường mà xin trợ cấp. Đừng có tới đây mà khoe khoang trí tệ. Cái thứ đầu toàn bã đậu. Trước khi chọc giận tôi thì nên xem bản thân có chịu đòn được không đã. Đồ ngốc, đó là bố tôi. Còn dám lải nhải trước mặt tôi lần nữa, bà đây sẽ xé nát mồm cậu đấy. Không tin thì cứ thử xem. Thạch Tân Hương không biết có phải bị câu nói cuối cùng của Bạch Nặc dọa cho sợ không. Cả người ngồi ngây ra trên giường, đờ người ra không nói thêm câu nào. Phía bên này Giang Hồng Đào, Sán Thúc Thúc cùng Lưu Ứng ba người đem hành lý Bạch Nặc định mang về, từ trên giường tầng lấy xuống, chuẩn bị tiễn cô ấy cùng xuống lầu. Đi thôi, bọn mình giúp cậu mang xuống. Không phải các cậu cũng chuẩn bị rời trường sao? Hồng Đào về nhà, Lưu Ứng và San San đi nhà người thân. Vừa hay bố mình lái xe đến, hay là để bọn mình đưa các cậu đi? Nhiều hành lý thế này các cậu cũng khó mang theo. Không sao, sáng nay mình đã gọi cho chị mình rồi. Chị ấy nói sẽ lái xe của cơ quan tới. Nhà người thân của Lưu Ứng và San San đều không xa nhà mình. Mình tiện đường đưa hai người họ đi luôn. Vừa nãy bàn kỹ rồi, không cần lo cho bọn mình đâu. Các cậu có thấy Thạch Tân Hương cứ kỳ kỳ không? So với lúc mới khai giảng cứ như hai con người khác vậy. Đúng nhỉ, có sao? Giang Hồng Đào và San Thúc Thúc cạn lời nhìn Lưu Ứng một cái. Nói vậy thì đúng là lạ thật. Nặc đến muộn không biết chứ mình thì nhớ rõ lắm. Lúc Thạch Tân Hương mới tới ký túc xá chúng ta, nhát gan lắm, lại còn không thích nói chuyện nữa. Cảm giác cứ rụt rè nhút nhát, có chút tự ti nữa. Nhưng thành tích học tập của cô ấy rất tốt. Nghe nói lúc nhập học ghi danh, thành tích của anh ấy đứng thứ 5 đấy. Trong khoa có cô giáo thích anh ấy lắm. Giang Hồng Đào và Bạch Nặc nghe thấy vậy, bệnh nghề nghiệp lập tức trỗi dậy. Chiếc dây đa trong đầu họ ngay lập tức hoạt động. Chuyện lạ tất có điểm chẳng lành. Đặc biệt là trong cái thời đại đặc thù này, kẻ địch ẩn nấp trong bóng tối có vô vàn thủ đoạn. Xử lý người hay mạo danh thay thế bọn họ cũng chẳng lạ gì. Phải tra, nhất định phải tra. Phải tra cho rõ ràng tới tận 18 đời tổ tông nhà hắn. Để tôi tra, chúng ta chia hai ngả hành động đi. Như vậy cho chắc ăn, cũng ổn thỏa hơn. Được thôi. Vậy hai người cẩn thận nhé. Cần giúp gì cứ lên tiếng bất cứ lúc nào. Tôi luôn sẵn sàng nhận lệnh. Sau khi bàn bạc xong, 4 người rào bước xuống tầng 1. Vừa bước ra khỏi cổng, đã thấy một bóng hình hiên ngang mặc bộ quân phục 4 tối của sĩ quan, trong ngoại hình chỉ tầm 30 tuổi. Chị em ơi, cậu năm nay bao nhiêu tuổi rồi? Tớ 17 rồi, đây đúng là bố tớ, bố đẻ luôn đấy. Trúc Khải Toàn vốn là người đẹp nhất nhà họ Trúc. Theo lời bà cụ nói, thì bao nhiêu ghen trội xinh đẹp của cả nhà đều dồn hết lên người Trúc Khải Toàn.
Đúng là gương mặt đại diện của gia đình, nhờ vẻ ngoài của con trai út mà bà cụ đã tự hào suốt mấy chục năm trong đại viện. Dù trước đó có lăn lộn mười mấy năm ở vùng núi, cũng không làm gương mặt này bớt phong độ. Sau khi về, để làm rạng danh con gái, ông ấy đã ra sức chăm sóc ngoại hình. Giờ nhìn thấy các bạn học của con gái ngạc nhiên như vậy, trong lòng Trúc Khải toàn sướng rơn. Bố, đây là bạn cùng phòng của con, cũng là mấy người chị em thân thiết nhất với con ở trường. Nhóm 3 người Giang Hồng Đào lần lượt chào hỏi lễ phép. Giang Hồng Đào thậm chí còn không nhịn được mà chào kiểu nhà binh. Thực sự là vì ông bố của bạn mình. Khí thế quá mạnh mẽ, Bạch Nặc để lại địa chỉ đơn vị cho nhóm Giang Hồng Đào và cả số điện thoại nhà cũ nữa, hẹn nhau kỳ nghỉ đông rảnh rỗi sẽ cùng đi dạo phố. Sau đó Trúc Khải Hoàn đã để cảnh vệ lái xe đưa con gái về lại phân cục Hoa An. Trúc Khải Hoàn mang cho con gái bao nhiêu là đồ ăn thức uống. Riêng áo khoác đại quân đã có 2 chiếc, còn thêm 2 chiếc áo dạ mua ở cửa hàng Hữu Nghị. Đó là do bác cái cả, và bác cái hai đặc biệt xin nghỉ để đi chọn. Còn nó là ông nội bắt đầu phát triển bản thân theo hướng đa tài đa nghệ, không phải học đan gùi thì cũng là ở nhà hí hoái làm mộc. Giờ đã có thể tự tay làm xong hòm gỗ rồi. Mấy ngày nay còn bắt đầu học đan áo len, bảo là muốn tự tay đan cho cháu gái cưng một chiếc áo len thật đẹp. Một vị lão tướng quân cầm đồ chơi nửa đời người, đọc sách thôi cũng thấy nhức đầu, mà giờ lại ở nhà học mấy thứ này, không biết kẻ dở hơi nào dạy ông nữa. Chị Nặc Nặc giờ nghỉ việc còn kịp không nhỉ? Ước chừng là không được đâu. Em là công an có biên chế chính thức, lại còn là kỹ thuật viên hình sự hiếm hoi. Em mà dám nghỉ việc, chắc cục trưởng dám đến cửa nhà em tự đăng xuất luôn quá. Đã mấy ngày em không được ăn tử tế rồi. Em cảm thấy sắp hẹo vì đói tới nơi rồi. Mỗi lần thế này em lại cực kỳ nhớ anh hai. Cái đồ nhà em, chỉ những lúc này mới nhớ tới người ta. Nhưng mà Tiểu Mạnh hình như cũng lâu rồi không ghé qua. Vâng, chẳng biết đang huấn luyện đặc biệt ở xó xỉnh nào rồi. Lưu Á Nam thấy cô bé tâm trạng thực sự không tốt, bèn lấy một túi kẹo cà phê đưa qua. Ở đâu ra thế? Không phải lần trước chị chia cho em rồi sao? Anh họ của em thời gian trước tới thăm chị có chia cho anh ấy một viên. Sáng nay anh ấy lại qua một chuyến, đưa cho chị 2 túi, bảo là Di Dư mua cho 2 đứa mình, mỗi người 1 túi. Đúng rồi, tối qua chị đi làm về qua tiệm đồ cổ Quốc Doanh. Nhân viên nói là cái mặt dây chuyền Bình An lần trước em hỏi có rồi đấy, bảo em tranh thủ qua xem sớm, để người khác mua mất thì phí. Được ạ. Cũng vừa hay gặp đội trưởng ở dưới lầu, anh ấy bảo dạo này cũng chẳng có việc gì, lát nữa tôi sẽ đi xem ngay, sẵn tiện về nhà nghỉ ngơi tầm bổ. Vậy tôi đi làm đây.